liên quan đến vụ rò rỉ hơn 100 tài liệu mật của Bộ Quốc phòng Mỹ. Mới đây, cựu Tổng thống Donald Trump khơi gợi những nghi ngờ cho rằng người kế nhiệm Joe Biden là khởi nguồn vụ việc. Điện Kremlin nói Nga từ lâu đã biết về sự hiện diện của lực lượng NATO ở Ukraine, trong khi nội bộ phương Tây và Ukraine đưa ra những phản ứng trái chiều. Ông trùm Wagner kêu gọi huy động toàn nước Nga tham chiến ở Ukraine. Một nhà báo điều tra nổi tiếng của Mỹ nói Tổng thống Ukraine cùng các quan chức cấp cao trong chính phủ đã bòn rút hàng trăm triệu đô la Mỹ tiền viện trợ từ Mỹ. Các tin tức chính yếu khác, Trung Quốc nói Mỹ cần thay đổi thái độ với Bắc Kinh trước khi đàm phán. Tổng thống Brazil bắt đầu chuyến thăm chính thức Trung Quốc. Ra mắt bộ xu mừng lễ đăng quang của vua Charles, tất cả sẽ có trong chương trình hôm nay. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây đã cho rằng Tổng thống Joe Biden phải chịu trách nhiệm cho việc tài liệu mật của Lầu Năm Góc bị lan truyền và phát tán trên mạng xã hội. Các tài liệu chứa thông tin nhạy cảm, bao gồm các cập nhật tình báo của Mỹ và thông tin về cuộc chiến Nga-Ukraine. Tuần này, Bộ Tư pháp và Lầu Năm Góc đã tiến hành các cuộc điều tra về nguồn rò rỉ. Trên mạng xã hội Truth Social, ông Trump đã gọi đây là vụ rò rỉ tồi tệ nhất trong lịch sử Mỹ và quy trách nhiệm cho ông Biden. Ông nói, Mỹ chưa bao giờ phải chịu xấu hổ như vậy, thế mà họ lại tiếp tục truy lùng tôi. Công tố viên nên điều tra ông Biden, có khi ông ấy mới là người tiết lộ. Không có gì khiến tôi ngạc nhiên về việc này. Các tài liệu đã lan truyền trên nhiều nền tảng mạng xã hội khác nhau, bao gồm Telegram và Twitter. Nhưng các quan chức chính phủ vẫn không chắc chúng có nguồn gốc từ đâu. Trước đó, CNN báo cáo rằng các tài liệu xuất hiện lần đầu trên trang Discord. Đầu tuần này, trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng, ông Chris Miller, đã xác nhận đây là những tài liệu nhạy cảm. Tuy nhiên, một số thông tin dường như đã bị thay đổi. Nhiều nguồn tin cũng cho biết các tài liệu đã được chỉnh sửa sơ lược. Trong khi ông Trump và những người ủng hộ ông cho rằng ông Biden đã cho tiết lộ tài liệu mật, những người khác đặt câu hỏi rằng liệu có phải các cơ quan tình báo Nga đứng sau vụ này hay không. Một chuyên gia nói với trang tin Newsweek rằng các tài liệu này có thể đã được tình báo Nga tiết lộ để gây tác động tâm lý. Nga đã nhiều lần bác bỏ các cáo buộc này. Các tài liệu mật bị rò rỉ gần đây của Mỹ đã chứng minh sự hiện diện của lực lượng đặc nhiệm NATO ở Ukraine. Bình luận về vụ việc, Điện Kremlin cho biết Moscow đã biết trước về vấn đề này. Trong cuộc họp báo hôm 12 tháng 4, người phát ngôn Điện Kremlin nêu rõ, giống như mọi người, chúng tôi không biết mức độ xác thực của những tài liệu bị rò rỉ của Mỹ. Nhưng từ lâu, trước khi các tài liệu này xuất hiện, chúng tôi đã có thông tin về việc nhiều huấn luyện viên đặc vụ của các nước NATO, bao gồm Anh, đang tham chiến với Ukraine. Trong khi đó, vào cùng ngày, các bộ trưởng quốc phòng Ukraine và Tây Ban Nha đã bác bỏ chuyện quân đội NATO đang chiến đấu chống lại lực lượng vũ trang Nga ở Ukraine. Tại cuộc họp báo chung với người đồng cấp Ukraine Oleksiy Reznikov tại Madrid, Bộ trưởng Quốc phòng Tây Ban Nha Margarita Robles khẳng định việc quân đội NATO hiện diện ở Ukraine là hoàn toàn sai sự thật. Bộ trưởng Ukraine Reznikov cũng đưa ra phát biểu tương tự. Đó là điều không đúng. Vị quan chức đồng thời khẳng định sự tin tưởng của Ukraine đối với đồng minh Mỹ bất chấp vụ rò rỉ tài liệu mật. Ở một diễn biến liên quan khác, các quan chức Mỹ và Latvia đã thừa nhận họ có hiện diện quân sự ở Ukraine nhưng không trực tiếp tham chiến. Cụ thể, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Hoa Kỳ John Kirby nói với Fox News không có thay đổi nào trong chiến lược rằng quân đội Mỹ ở Ukraine không phải là lực lượng tham gia chiến đấu. Theo ông Kirby, sự hiện diện quân sự nhỏ của Hoa Kỳ tại Đại sứ quán cùng với các tùy viên quốc phòng là để giám sát vũ khí cùng nhiều hỗ trợ khác cho Ukraine. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Latvia nói rằng quân nhân nước này đã có mặt ở Ukraine và để thực hiện chức năng bảo vệ đại sứ quán hoặc vận chuyển hàng hóa. Theo các tài liệu mật bị rò rỉ của Mỹ, ước tính có 97 quân nhân thuộc lực lượng đặc biệt từ các quốc gia NATO đang hiện diện ở Ukraine. 50 trong số đó là của Anh, Latvia, Pháp, Mỹ và Hà Lan đã triển khai lần lượt 17, 15, 14 và một quân nhân lực lượng đặc biệt. Cũng trong ngày 12 tháng 4, ông trùm nhóm lính đánh thuê của Nga Yevgeny Prigozhin đã kêu gọi toàn bộ phần còn lại của đất nước tham gia quân ngũ để tất cả mọi người đều sẵn sàng chiến đấu cho chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Trên Telegram, ông Prigozhin nói rằng chính quyền Nga không chỉ huy động những người có thể nhập ngũ, những người có thể ra chiến tuyến, mà cần phải huy động toàn xã hội. Điều này có thể bắt đầu với các công nhân đã sẵn sàng tham gia nhập ngũ. Ông Prigozhin nói thêm, khi đến các khu vực trong nước, các nhân viên tuyển dụng của chúng tôi nhận thấy nhiều người dân muốn nhập ngũ và họ cũng cho rằng cuộc chiến ở Ukraine liên quan đến sự tồn vong của nước Nga. Ông Prigozhin đưa ra lời kêu gọi sau khi chính phủ Nga yêu cầu công dân đăng ký nhập ngũ qua công cụ kỹ thuật số. Điện Kremlin đã ban hành luật mới nhằm thắt chặt các quy định nhập ngũ và hạn chế người dân trốn quân dịch. Trong khi đó, hãng tin RT dẫn lời nhà báo điều tra người Mỹ, ông Seymour Hersh vào cùng ngày cho biết, Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky và các quan chức cấp cao của Ukraine đã bòn rút hàng trăm triệu đô la tiền đóng thuế của người Mỹ. Ông Hersh trích dẫn ước tính của Cục Tình báo Mỹ CIA và viết trong bài báo mới của mình rằng ông Zelensky và chính quyền của ông đã biển thủ ít nhất 400 triệu đô la từ các quỹ của Mỹ dành cho việc mua sắm động cơ diesel vào năm ngoái. Kiev bị cáo buộc đã mua dầu diesel, thứ cần thiết trong chiến đấu, và đã bòn rút một khoản tiền lớn từ quỹ của Mỹ dành cho việc mua dầu diesel. Nhiều nguồn tin trước đó cho biết các sản phẩm dầu có nguồn gốc từ Nga đã đến Ukraine thông qua Bulgaria và Latvia. Ông Hersh dẫn lời một chuyên gia cho biết mức độ tham nhũng trong việc mua sắm của Ukraine tương tự như chính phủ do Mỹ hậu thuẫn ở Afghanistan trước đây. Theo nguồn tin từ ông Hersh, các bộ thuộc chính quyền Kiev đang cạnh tranh để thành lập các công ty bình phong nhằm xuất khẩu vũ khí và đạn dược sau đó thu lợi. Trong khi đó, chính phủ Mỹ tuyên bố rằng không thấy bằng chứng nào về việc vũ khí do phương Tây cung cấp ở Ukraine được chuyển hướng đi nơi khác. Ông Hersh trích dẫn một nguồn tin tình báo đề cập đến cuộc gặp hồi tháng 1 giữa ông Zelensky và Giám đốc CIA William Burns cho biết, quan chức Mỹ đã trình bày danh sách 35 tướng lĩnh và bộ trưởng dính vào tham nhũng mà CIA biết. Ông Hersh cho biết, Bộ trưởng Quốc phòng Oleksiy Reznikov, người rơi vào vụ bê bối mua thực phẩm đắt đỏ cho quân đội, vốn sẽ bị sa thải vào thời điểm đó, nhưng ông đã sống sót sau cuộc thanh trùng. Hiện Ukraine chưa đưa ra phản hồi về thông tin của ông Hersh. Vào hôm 12 tháng 4, Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với hàng chục cá nhân, tổ chức có liên quan đến chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine trong bối cảnh cuộc xung đột lớn nhất châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai vẫn tiếp diễn. Các biện pháp trừng phạt mới do Bộ Tài chính và Bộ Ngoại giao Mỹ ban hành nhằm vào 120 thực thể trên hơn 20 quốc gia. Đáng chú ý trong số này có 3 quan chức hàng đầu của Ngân hàng Đầu tư Quốc tế do Nga kiểm soát, có trụ sở tại Budapest. 3 cái tên bao gồm cựu Chủ tịch Ngân hàng Đầu tư Quốc tế Nilolay Kosov, quốc tịch Nga, 2 quan chức cấp cao của ngân hàng Georgy Porapov và Imre Laszlo đều là công dân Hungary. Sau khi Nga triển khai chiến dịch quân sự ở Ukraine, Bulgaria, Cộng hòa Séc, Romania và Slovakia đã ngừng tham gia Ngân hàng Đầu tư Quốc tế. Tuy nhiên, Hungary, một thành viên NATO và EU, không có biện pháp chống lại ngân hàng. Hungary đã thúc đẩy mối quan hệ tốt đẹp với Nga kể từ khi Thủ tướng chủ nghĩa dân tộc Viktor Orbán lên nắm quyền vào năm 2010. Nhà lãnh đạo này mặc dù lên án cuộc xung đột ở Ukraine, nhưng tránh chỉ trích Tổng thống Nga Putin. Đại sứ Mỹ tại Budapest, David Bredman, trong một cuộc họp báo nêu rõ, sự hiện diện của Ngân hàng Đầu tư Quốc tế ở Hungary đang đe dọa đến an ninh, chủ quyền của người dân nước này, cũng như các quốc gia láng giềng châu Âu và đồng minh NATO. Hiện chính phủ Hungary chưa bình luận về vụ việc. Cũng trong ngày 12 tháng 4, Nga đã thông báo trừng phạt 333 công dân Canada. Trong số này có các vận động viên Olympic và nhân vật có tầm ảnh hưởng của Canada. Theo Reuters, đây là một động thái đáp trả ăn miếng trả miếng đối với những hạn chế mà Canada áp đặt lên Nga liên quan đến xung đột ở Ukraine. Danh sách trừng phạt mới do Bộ Ngoại giao Nga công bố ngày 12 tháng 4 bao gồm toàn quyền Canada, Marie Simon và hơn 250 thành viên của các hội đồng lập pháp khu vực, cùng nhiều vận động viên Canada công khai ủng hộ lệnh cấm người Nga xuất hiện tại Thế vận hội 2024. Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga có đoạn, biện pháp này là nhằm khuyến khích những cá nhân nằm trong danh sách cấm vận thay đổi hành vi của họ. Nổi bật trong số các vận động viên Canada bị Nga trừng phạt có Tessa Virtue, người từng 5 lần giành huy chương Olympic, môn trượt băng, và Hailey Wickenheiser, người sở hữu 6 huy chương Olympic môn khúc côn cầu. Hiện Ottawa chưa có bình luận về động thái mới của Moscow. Tiếp tục chương trình là các tin tức quốc tế nổi bật khác. Thưa quý vị, mới đây một nhà ngoại giao kỳ cựu của Trung Quốc đã cảnh báo rằng nếu Mỹ không thay đổi thái độ đối với Trung Quốc thì các cuộc đàm phán để bảo vệ mối quan hệ song phương sẽ không có ích gì. Ông Tử Bộ, Giám đốc Viện Nghiên cứu Quốc tế Trung Quốc,
một tổ chức tư vấn trực thuộc Bộ Ngoại giao cho biết, mối quan hệ Trung-Mỹ đang rất căng thẳng, với nguyên nhân quan trọng nhất là Mỹ lo ngại Trung Quốc có thể vượt mặt mình. Ông Từ cho biết, việc Mỹ không thấu hiểu được sự vực dậy của Trung Quốc là trở ngại chính trong việc cải thiện quan hệ song phương. Trong cuộc họp báo ở Bắc Kinh hôm 12 tháng 4, ông Từ nói, nếu không thể giải quyết đúng đắn những nhận thức sai lầm và không điều chỉnh quan điểm kiềm chế Trung Quốc, thì bất kỳ hoạt động truyền thông hay đối phó khủng hoảng nào cũng sẽ không mang lại lợi ích. Những bình luận của ông Từ là dấu hiệu mới nhất cho thấy có thể phải mất một thời gian để cải thiện quan hệ Trung Quốc-Mỹ. Cuối tháng trước, ông Kurt Campbell, cố vấn hàng đầu về châu Á của chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết những nỗ lực xây dựng mối quan hệ đang xấu đi nghiêm trọng giữa hai nước đã không thành công. Ông Campbell nói, Bắc Kinh đã miễn cưỡng tham gia vào cuộc thảo luận thông qua đường dây nóng cùng với Mỹ. Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva đã đáp chuyến bay xuống thành phố Thượng Hải vào ngày 12 tháng 4, bắt đầu chuyến thăm chính thức Trung Quốc kéo dài 4 ngày, nơi ông dự kiến gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình để cùng thảo luận về các lợi ích chung của hai nước, cũng như các vấn đề toàn cầu như xung đột Ukraine. Tổng thống Lula và vợ, đệ nhất phu nhân Rosângela da Silva đã được chào đón bởi các quan chức Trung Quốc và cựu Tổng thống Brazil Dilma Rousseff, người chuẩn bị nhậm chức Giám đốc Ngân hàng Phát triển mới. Đây là ngân hàng của BRICS, khối thuộc các nền kinh tế mới nổi, bao gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi. Theo Reuters, với chuyến thăm Trung Quốc lần này, Tổng thống Lula đang muốn đưa Brazil trở lại vũ đài quốc tế sau thời gian đất nước dưới thời cựu Tổng thống Jair Bolsonaro, người đã bác bỏ vai trò vốn có của Brazil trong các diễn đàn đa phương. Hộ tống Tổng thống Lula đến Trung Quốc là phái đoàn gồm 8 bộ trưởng, 5 thống đốc của các bang phía đông bắc Brazil, trong đó Bahia, nơi một tập đoàn Trung Quốc đang thi công cây cầu có quy mô hàng đầu thế giới. Trung Quốc đã vượt Mỹ trở thành đối tác thương mại hàng đầu của Brazil trong năm 2009 và cũng là thị trường xuất khẩu lớn đối với mặt hàng đậu tương, quặng sắt và dầu của Brazil. Brazil hiện cũng là quốc gia nhận đầu tư lớn nhất của Trung Quốc ở Mỹ Latin, tập trung chủ yếu vào lĩnh vực năng lượng và dầu mỏ. Cũng trong ngày 12 tháng 4, Tổng thống các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Sheikh Mohammed bin Zayed đã đến thủ đô Cairo của Ai Cập, thông tin được hãng thông tấn WAM của UAE đăng tải. Theo hình ảnh được phát trên truyền hình nhà nước Ai Cập, Tổng thống UAE Sheikh Mohammed đã được người đồng cấp Abdel Fattah al-Sisi tiếp đón tại sân bay. Mục đích và lịch trình chuyến thăm đến nay chưa được công bố. UAE và Ai Cập vốn là đồng minh, luôn duy trì mối quan hệ chính trị, kinh tế chặt chẽ. Nước này cùng hai quốc gia láng giềng vùng vịnh là Ả Rập Xê Út và Kuwait đã trợ cấp cho Ai Cập hàng triệu đô la dưới dạng tiền mặt và nhiên liệu sau khi Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi, khi đó là tư lệnh quân đội, lật đổ người tiền nhiệm theo chủ nghĩa Hồi giáo Mohamed Morsi vào năm 2013. Hiện nền kinh tế Ai Cập đang chịu áp lực lớn trước những tác động của tình hình thế giới, cũng như việc các quốc gia vùng vịnh chấm dứt chính sách viện trợ. Tháng 12 năm ngoái, Cairo đã nhận được gói hỗ trợ tài chính trị giá 3 tỷ đô la Mỹ từ Quỹ tiền tệ quốc tế IMF trong bối cảnh đồng nội tệ Ai Cập rớt còn một nửa giá kể từ tháng 3 năm 2022, được đánh giá là một hệ quả của cuộc xung đột ở Ukraine. Ở Ireland, Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 12 tháng 4 đã có dịp đến tham quan lâu đài Carlingford cùng với Ngoại trưởng Ireland Michelle Martin. Đây là một hoạt động trong chuyến thăm của nhà lãnh đạo Mỹ tới Cộng hòa Ireland kéo dài 2 ngày. Tổng thống Biden được nhìn thấy thoải mái cười đùa với đám đông tập trung quanh lâu đài Carlingford để tận mắt chứng kiến nhà lãnh đạo Mỹ dù trời mưa. Lâu đài Carlingford tọa lạc tại thị trấn cùng tên, thuộc quận Low, nằm giữa Belfast, thủ phủ Bắc Ireland, và Dublin, thủ đô của Ireland. Đây là nơi ông cố của ông Biden sinh ra. Theo kế hoạch, nhà lãnh đạo Mỹ sẽ gặp gỡ những người họ hàng của ông tại quận Mayo, phía tây Ireland vào ngày 13 tháng 4. Ông Owen Finnegan, ông tổ của ông Biden, là một thợ đóng giày. Ông đã di cư từ quận Law, Ireland đến Mỹ vào năm 1849. Một năm sau, gia đình, trong đó có ông cố của ông Biden là ông James Finnegan, cũng theo ông Owen tới Mỹ để sinh sống. Chuyển qua các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Mới đây, đại diện của Hoàng tử Harry đã xác nhận Hoàng tử sẽ tham dự lễ đăng quang của cha mình, vua Charles đệ Tam, vào tháng tới, nhưng không có sự đồng hành của vợ, cô Meghan. Vua Charles sẽ đăng quang trong buổi lễ truyền thống có từ cách đây 1.000 năm trước sự chứng kiến của các nguyên thủ quốc gia, chức sắc nước ngoài.
Nhưng việc con trai út của ông, Hoàng tử Harry, có tham gia buổi lễ hay không đã thu hút sự quan tâm của truyền thông. Sau khi Hoàng tử Harry phát hành cuốn tự truyện và loạt phim tài liệu chỉ trích gia đình, Cung điện Buckingham và người phát ngôn của vợ chồng Hoàng tử Harry đã xác nhận Hoàng tử Harry sẽ có mặt tại lễ đăng quang của vua Charles, trong khi cô Meghan sẽ trở lại California cùng hai con nhỏ của cặp đôi. Trong tuyên bố, người phát ngôn của Buckingham nêu rõ, chúng tôi vui mừng thông báo công tước xứ Sussex sẽ dự lễ đăng quang tại tu viện Westminster. Nữ công tước xứ Sussex sẽ chăm sóc hoàng tử Archie và công chúa Lilibet ở California. Theo Reuters, con đầu của cặp đôi Archie sẽ đón sinh nhật 4 tuổi vào cùng ngày diễn ra buổi lễ. Hoàng tử Harry và cô Meghan đã từ bỏ nhiệm vụ hoàng gia, chuyển đến California vào năm 2020, nơi họ muốn tạo dựng một cuộc sống mới, thoải mái và không bị truyền thông soi mói. Căng thẳng giữa vợ chồng Hoàng tử Harry và gia đình một lần nữa dậy sóng vào cuối năm ngoái, sau khi cặp đôi phát hành phim tài liệu trên Netflix, theo sau là cuốn tự truyện Spare của Hoàng tử Harry. Các tác phẩm đều xoay quanh những câu chuyện của hoàng gia chưa được tiết lộ. Cùng thời điểm đó, Cung điện Buckingham và các thành viên Hoàng gia Anh đều từ chối bình luận về vợ chồng Hoàng tử Harry. Trong khi đó, xưởng đúc tiền Hoàng gia Anh vừa công bố bộ xu mới gồm đồng 50 pence và 5 bảng Anh để chào mừng lễ đăng quang của vua Charles, dự kiến diễn ra vào ngày 6 tháng 5 tại tu viện Westminster, London, Anh. Cả hai đồng xu đều có chân dung của vua Charles đệ Tam đội vương miện Tudor, được thiết kế bởi nhà điêu khắc người Anh Martin Jennings. Theo xưởng đúc tiền hoàng gia, dù vương miện Tudor đã bị phá hủy vào những năm 1640 do nội chiến, nhưng nó vẫn xuất hiện trong các bức chân dung đăng quang của các vị vua từ thế kỷ 20. Ở mặt còn lại, đồng 50 pence được trang trí bằng hình mô tả tu viện Westminster do nhà thiết kế Natasha Jenkin tạo ra. Trong khi đồng 5 bảng Anh là thiết kế chiếc vương miện Tudor do nghệ sĩ Timothy Noss chịu trách nhiệm chế tác. Theo Reuters, bộ xu sẽ bắt đầu được mở bán vào ngày 24 tháng 4. Thưa quý vị, tại một xưởng gia công ở xã La Guerche de Bretagne, tỉnh Ille-et-Vilaine, thuộc vùng Bretagne, Tây Bắc nước Pháp, các công nhân cũng như ban quản lý đều bày tỏ niềm tự hào khi làm ra những thú bông linh vật cho Thế vận hội Paris 2024. Kể từ đầu tháng này, công ty Dow Company của Pháp đã bắt đầu quá trình sản xuất hàng trăm thú bông linh vật Olympic 2024 với nhiều kích cỡ khác nhau. Linh vật Olympic Paris 2024 được lấy cảm hứng từ chiếc mũ Parisian, biểu tượng của cuộc cách mạng Pháp và tinh thần đoàn kết của người Pháp khi cùng nhau vượt qua khó khăn. Mũ Parisian màu đỏ có hai phiên bản, Olympic và Paralympic, với sự khác biệt nằm ở chiếc chân lưỡi kiếm. Những con thú bông linh vật không được làm hoàn toàn bằng nguyên liệu từ Pháp, nhưng theo luật pháp của nước này, sản phẩm chỉ cần có ít nhất một phần quan trọng được sản xuất ở Pháp đều có thể gắn nhãn Made in France. Việc gắn nhãn Made in France rất quan trọng vì điều đó sẽ giúp mọi người biết rằng sản phẩm là do chúng tôi làm ra với chất lượng rất cao. Thế vận hội mùa hè Paris dự kiến diễn ra vào ngày 26 tháng 7 năm 2024, trong khi Paralympic sẽ khởi tranh từ 28 tháng 8. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.